Có những điều trong cuộc sống này không thể đo lường bằng đôi mắt trần. Có những con người chưa một lần bước chân vào cổng chùa, chưa từng chắp tay trước tượng Phật, chưa từng tụng một thời kinh, nhưng lại sống một đời thanh tịnh, an yên và cuối đời nhẹ như mây trắng giữa trời xanh. Ngược lại, cũng có người ngày nào cũng đốt hương cúng Phật, miệng niệm danh hiệu vang dội, đầu sát đất trong mỗi lạy, nhưng lòng thì đầy ganh tị, hơn thua, trách móc và hẹp hòi. Sống trong khổ đau mà cứ tưởng mình đang đi trên con đường giải thoát. Vậy rốt cuộc Phật nhìn vào đâu để độ chúng sanh? Phải lễ thật nhiều thì mới được nhiều phước sao? Phải tụng thật nhiều thì mới được giải thoát sao? Đức Phật từng dạy rằng không phải ai đến trước Như Lai cũng là người có tâm thành, cũng không phải ai ngồi sau cùng là người chưa giác ngộ. Người giác ngộ không nằm ở hình thức mà nằm ở chỗ tâm đã buông được bao nhiêu. Video hôm nay không phải để xét đoán ai tu đúng, ai tu sai, mà là để soi sáng cho nhau một sự thật rất gần, rất thật rằng có ba hạng người dù không cúng dường lễ bái vẫn có thể tự bước ra khỏi khổ đau chỉ bằng chính phẩm hạnh và tâm thức của họ. Vậy họ là ai? Và liệu trong ba hạng người ấy có bạn hoặc người thân của bạn đang âm thầm hiện diện hay không? Hãy cùng nhau đi sâu vào lời Phật dạy để hiểu rõ chân tu không nằm ở hình thức mà nằm ở chỗ ta đã thật sự sống tỉnh thức đến đâu. Và hiểu điều đó có thể là bước ngoặt giúp bạn và gia đình sống đời an lành, thịnh vượng mà không còn lệ thuộc vào hình thức bên ngoài nữa. Hành trình ấy bắt đầu ngay bây giờ. Bạn đã sẵn sàng chưa? Hạng người thứ nhất, người sống đúng chánh pháp dù không biết giáo lý. Có một hạng người trên thế gian này mà nếu chỉ nhìn bề ngoài, bạn sẽ không thấy họ đội lễ trên đầu, không thấy họ tay lần chuỗi hạt, không thấy họ ngày ngày vào chùa tụng kinh niệm Phật. Nhưng kỳ thực họ đang đi trên con đường giác ngộ mà không hay biết. Họ chính là những người sống đúng với chánh pháp dù chưa từng nghe đến hai chữ chánh pháp. Không phải ai trong đời cũng có cơ duyên gặp được kinh sách, nghe được một thời pháp thoại hay bước chân vào ngôi chùa thanh tịnh. Có người sinh ra ở làng quê xa xôi, có người lớn lên trong những gia đình không có truyền thống tôn giáo, có người suốt đời không hề biết đến danh từ Phật, Pháp, Tăng. Thế nhưng kỳ diệu thay, bằng trực giác thiện lành, bằng tâm hồn trong sáng tự nhiên, họ đã sống như thể đang ôm trọn những điều Phật dạy trong từng nhịp thở. Họ sống trung thực, không gian dối lọc lừa. Tiền tài, địa vị có thể đến chậm, nhưng lòng họ thanh thản. Bởi họ biết mất tiền còn kiếm lại được, mất chữ tín thì mất cả cuộc đời. Họ không trộm cắp, không lấy của người khác, dù là một chiếc kim sợi chỉ. Họ hiểu một cách rất tự nhiên rằng cái gì không phải của mình thì dù có lấy được cũng sẽ thành món nợ oằn vai. Họ không sát sinh, thương yêu mọi sinh vật nhỏ bé. Nhìn thấy một con kiến, một chú ong lạc, họ nhẹ tay nhấc ra khỏi đường đi. Họ không đọc kinh từ bi, nhưng tâm họ tự nhiên đã là một bài kinh sống động gửi đến muôn loài. Họ không tà dâm, luôn giữ gìn trọn vẹn cho gia đình một mái ấm trung thành và an ổn. Trong ánh mắt họ có sự tôn trọng sâu sắc với người bạn đời, như thể trân quý một nhân duyên hiếm có trong biển người mênh mông. Họ không nói dối, một lời nói ra dù thiệt thân cũng không đổi, vì họ biết rằng lời nói là gương mặt của tâm hồn. Một lần gian trá là tự mình hủy hoại ánh sáng nội tâm. Họ sống chánh niệm mà không biết đó là chánh niệm. Họ ăn trong tỉnh thức, làm việc trong tỉnh thức, đi đứng trong tỉnh thức. Khi cầm chén nước, họ không chỉ uống, họ thầm biết ơn nước đã đến với mình sau bao nắng mưa. Khi bước ra đồng ruộng, họ không chỉ cấy cày, họ cảm tạ đất đã nuôi mình từng hạt cơ, từng hơi thở. Họ chẳng lễ Phật nơi chùa chiền, nhưng đời sống của họ từng hành động, từng suy nghĩ, từng lời nói đã là một bài kinh sống, một sự lễ bái thầm lặng nhưng vang dội trong lòng đất trời. Và chính bởi sống thuận với đạo lý, sống thuận với nhân quả, những con người ấy đã tự gieo cho mình những hạt giống thiện lành. Họ không cầu phước báu, nhưng phước báu tự nhiên tìm đến. Họ không mong giải thoát, nhưng từng ngày một, từng niệm một, họ đã nhẹ gánh nghiệp trần. Có một câu chuyện thế này. Ngày xưa, tại một làng quê nhỏ,
có một người nông dân tên là Hòa. Ông Hòa chưa từng đi xa khỏi ngôi làng mình. Cả đời chỉ biết làm ruộng, nuôi gà, trồng rau. Không biết chữ, cũng chưa từng biết đến Tam Bảo. Nhưng ai trong làng cũng kính trọng ông. Ông Hòa không bao giờ tranh giành phần hơn với ai. Ai mượn gạo mượn tiền, ông đều giúp mà không hề ghi sổ. Có người nói ông khờ, nhưng ông chỉ cười hiền. Ông nói, thấy người ta khó, mình giúp được thì giúp, chứ tính toán thiệt hơn, làm chi cho mệt tâm. Ngày mùa, ông gặt xong phần mình, rồi đi giúp từng nhà khác không công. Con trâu đi lạc, con gà mất, trẻ nhỏ té ngã, ai gặp chuyện gì, ông cũng sẵn lòng giúp đỡ. Lòng ông như cánh đồng tháng 3, rộng thênh thang và thấm đẫm mùi cỏ non. Một hôm, trong làng có vị sư đi ngang qua, nhìn thấy ông Hòa đang ngồi vá lại cái rọ bắt cá cho một bà cụ nghèo. Nhà sư mỉm cười. Ngài nói, ông chẳng cần vào chùa tụng kinh. Cả đời ông đã tụng một bài kinh vĩ đại nhất, bài kinh của từ bi và hành thiện. Vài năm sau, khi ông Hòa già yếu và từ giã cõi đời, nhiều người trong làng kể lại rằng đêm đó họ thấy trong giấc mơ ánh sáng ngập tràn, có tiếng chuông xa xa ngân vang, tựa như báo hiệu cho một linh hồn hiền lành đã được về nơi an vui. Chúng ta hôm nay vẫn còn đang mê mải tìm kiếm con đường giải thoát. Có khi lao mình vào hình thức lễ bái, tụng niệm cho đủ số. Có khi mải mê khoác áo tôn giáo mà quên mất cốt lõi. Phật không nhìn hình thức bên ngoài. Phật chỉ nhìn vào tâm, vào phẩm hạnh, vào cách ta sống từng ngày. Một đời lễ Phật không bằng sống một ngày trong chánh đạo. 1000 lời tụng không bằng một lời chân thật. 1.000 lần đốt nhang không bằng một tâm từ biết thương yêu mọi loài. Bạn có nhận ra chính mình trong hình ảnh người nông dân kia không? Nếu chưa thì cũng đừng vội buồn. Bởi khoảnh khắc bạn bắt đầu sống chân thật, khoảnh khắc bạn biết lắng, nghe tiếng nói lương thiện trong lòng mình, cũng chính là lúc bạn đặt những bước chân đầu tiên lên con đường giải thoát. Bạn không cần ai phong, bạn là đệ tử Phật. Chỉ cần sống đúng với lòng nhân hậu và từ bi vốn có, bạn đã là ánh sáng nhỏ nối tiếp ánh sáng vĩ đại mà Đức Phật để lại cho nhân gian này rồi. Hành trình ấy, bạn đã sẵn sàng chưa? Chúng ta cùng bước tiếp nhé. Hạng người thứ hai, người sống với tâm từ bi vô điều kiện. Giữa cuộc đời bộn bề thị phi, hơn thua và tranh đoạt, vẫn có những con người như những vần mây lành lững lờ trôi giữa trời xanh. Họ không cần mang trên vai danh xưng đệ tử Phật, không cần ngày ngày đọc thuộc kinh Pháp Hoa hay Bát Nhã Tâm Kinh, nhưng tâm hồn họ lại tự nhiên dạt dào suối nguồn từ bi. Họ sống bằng cảm xúc thật, bằng trái tim biết đồng cảm. Gặp người nghèo, họ không quay mặt làm ngơ, cũng chẳng cần khoa trương sự giúp đỡ. Một bát cơm, một chiếc áo, một ánh mắt ấm áp, họ trao đi như hơi thở tự nhiên. Không kỳ vọng trả ơn, không đòi hỏi báo đáp. Gặp người lầm lỡ, họ không vội vã phán xét. Họ hiểu rằng mỗi người đều đang mang trên lưng gánh nặng nghiệp duyên của riêng mình. Sai lầm không khiến họ khinh khi, mà chỉ làm lòng họ thêm thương cảm. Gặp kẻ từng làm tổn thương mình, họ chọn cách buông tay. Không ôm hận, không nuôi giận, không lặp lại vòng luân hồi của oán thù. Bởi họ biết giữ thù trong lòng chẳng khác nào uống thuốc độc mà mong người khác chết. Họ hiểu sâu sắc một điều, từ bi không phải là những lời khẩu hiệu vang vang, không phải là những bài thuyết giảng hùng hồn. Từ bi là những hành động nhỏ bé, lặng lẽ nhưng thấm đẫm tình người. Khi nhìn thấy một đứa trẻ nghèo rách tả tơi giữa trời đông, họ khẽ cởi chiếc áo ấm của mình mà không cần suy nghĩ. Khi nghe tin ai đó vừa chịu mất mát, họ không nói những lời sáo rỗng, mà chỉ đơn giản ngồi bên cạnh, lắng nghe trong im lặng, như một chiếc gối mềm đỡ lấy nỗi đau người khác. Họ không cười trên nỗi khổ của người khác, cũng không lấy thành công của mình để vênh vang kiêu ngạo. Họ điềm nhiên trước thắng bại, nhẫn nại trước tổn thương, và hiền lành như đất mẹ trước những va đập của đời. Đức Phật từng dạy, tâm từ bi là con thuyền chở chúng sinh qua sông mê. Một trái tim từ ái có thể cứu vớt không chỉ chính bản thân mình, mà còn mở ra lối thoát cho biết bao linh hồn đang trầm luân. Bởi vậy, những ai sống với tâm từ bi, dù không từng học qua một câu kinh một chữ kệ,
cũng đang từng ngày gieo trồng hạt giống giải thoát trong vườn tâm mình. Một ngày nào đó, khi đủ duyên, hạt giống ấy sẽ nảy mầm rực rỡ. Và khi họ gặp được đạo, khi nghe một lời giảng chân thật, họ sẽ ngộ nhanh như cơn gió lướt trên mặt hồ tĩnh lặng, không chút gợn. Không cần lễ Phật nhiều, không cần hình thức hào nhoáng, chỉ cần một tấm lòng tinh khiết. Phước báo từ đó mà sinh khởi, như dòng nước ngầm mãi tuôn chảy không bao giờ cạn. Có một câu chuyện rất đẹp. Ngày xưa, trong một ngôi làng nhỏ ở miền Bắc Ấn Độ, có một người phụ nữ tên là Sujata. Sujata không xuất thân từ gia đình quý tộc, cũng chẳng phải là đệ tử tại gia của Phật. Bà chỉ là một người nông dân giản dị, sống nhờ nghề làm ruộng và chăn nuôi. Một hôm, khi đang đi thăm đồng, bà gặp một người thanh niên gầy gò, xanh xao, đang ngồi thiền dưới gốc cây. Đó chính là Thái tử Siddhartha Gautama, bây giờ đang hành xác trong rừng rậm để tìm con đường giải thoát. Nhìn thấy vẻ tiều tụy của ngài, Sujata không hỏi han nhiều, cũng không nghĩ ngợi sâu xa. Bà chỉ biết một điều đơn giản: đây là một người đang đói khát, đang cần sự giúp đỡ. Bà liền mang đến cho ngài một bát cháo sữa, dâng bằng cả tấm lòng kính trọng và yêu thương. Chính bát cháo sữa giản dị ấy không những cứu mạng Đức Phật tương lai, mà còn khơi dậy trong ngài sự giác ngộ rằng con đường hành xác khổ hạnh cực đoan không phải là đạo lộ chân chính. Và sau đó, ngài đã tìm ra trung đạo, đó là con đường đưa tới giác ngộ viên mãn. Sujata không hề biết rằng hành động giản đơn của bà ngày hôm ấy đã góp phần thay đổi vận mệnh của toàn nhân loại. Bà chỉ biết làm điều thiện lành theo tiếng gọi của trái tim. Đó chính là sức mạnh của tâm từ bi vô điều kiện. Giữa thế giới ngày nay, đầy rẫy những lời phán xét, những cuộc chiến tranh ngấm ngầm trong từng ánh mắt, từng câu nói. Liệu chúng ta còn giữ được một trái tim biết thương xót không lý do? Khi thấy ai đó thất bại, ta có thật lòng cầu cho họ đứng dậy, hay chỉ thầm hả hê trong bụng? Khi chứng kiến một người lầm lỗi, ta có đưa tay ra nâng họ lên, hay chỉ buông những lời mỉa mai cay độc? Khi ai đó làm tổn thương ta, ta có đủ bao dung để không gieo tiếp hạt giống oán thù? Bạn ơi, từ bi không cần phải được đóng khung trong kinh sách. Từ bi cũng không cần được ca ngợi trên đài cao. Từ bi là khi bạn khẽ đưa tay đỡ một cụ già qua đường. Từ bi là khi bạn im lặng, tha thứ cho người làm mình đau. Từ bi là khi bạn ngồi xuống bên một tâm hồn đang rạn vỡ, mà không cần nói bất cứ lời nào. Mỗi hành động nhỏ, mỗi ý nghĩ thiện lành như những giọt nước trong suốt, góp thành đại dương mênh mông của tình thương. Nếu bạn đã từng giúp ai đó mà không mong đáp lại, từng tha thứ mà không giữ lại vết hằn trong tim, từng cầu mong cho người khác hạnh phúc như chính mình mong mỏi, thì xin chúc mừng bạn. Bạn đang gieo trồng những hạt giống giải thoát đẹp đẽ nhất cho chính mình. Và hãy nhớ, một bát cháo sữa của Sujata, một cử chỉ yêu thương của bạn hôm nay có thể lặng lẽ làm thay đổi cả cuộc đời của một ai đó, hoặc chính cuộc đời bạn. Bạn có sẵn lòng sống với trái tim như vậy không? Hãy bắt đầu ngay hôm nay, ngay từ khoảnh khắc này, ngay từ chính tình thương giản dị đang chờ bạn đánh thức trong sâu thẳm tâm hồn mình. Hạng người thứ ba, người biết buông bỏ, không oán, không chấp. Có một hạng người trong đời không cần đọc kinh mỗi sáng, không cần cúng dường mỗi chiều, nhưng lại sống trọn đời như một bài kinh sống. Họ đi giữa đời nhẹ tênh như áng mây, không mang oán thù, không giữ chấp niệm, không để bất cứ điều gì làm nặng lòng mình thêm nữa. Họ là những người đã hiểu sâu sắc một điều: giữ mãi trong lòng những oán hận và khổ đau chỉ khiến bản thân trở thành kẻ tù đầy trong chính nhà tù do mình xây nên. Có những người, cuộc đời họ là chuỗi dài của bất công, bị hiểu lầm, bị phản bội, bị chơi xấu, bị xúc phạm. Thế nhưng lạ thay, họ vẫn điềm nhiên. Họ không trách, không giận, không trả thù. Họ không cần đợi người khác xin lỗi để tự do khỏi đau khổ, bởi họ đã học cách tự tháo xích cho mình bằng lòng buông bỏ. Họ sống với một tâm thế không giữ lấy những gì khiến lòng nặng nề, không phải vì họ yếu đuối hay nhu nhược, mà vì họ hiểu rằng đời người vốn ngắn ngủi. Hơi thở hôm nay còn đó, ngày mai đã có thể thành gió bụi. Vậy thì có gì đáng để mãi giữ trong tim những cay đắng
và u uất. Có một câu chuyện xưa kể rằng hai vị sư đang đi qua một con đường lầy lội, bỗng gặp một cô gái ăn mặc sang trọng đứng bên bờ, không dám bước chân xuống. Một trong hai vị sư không do dự cõng cô qua đoạn nước bẩn. Cô gái cảm ơn rồi đi thẳng. Người sư còn lại suốt quãng đường về lòng đầy bất an. Khi không nhịn được nữa, ông mới nói: sao huynh lại cõng một cô gái như vậy? Tôi đã đặt cô ấy xuống bên bờ sông từ lâu rồi. Còn huynh hình như vẫn còn đang cõng cô ấy trong đầu. Buông bỏ không chỉ là một hành động bên ngoài, mà còn là một thái độ sống bên trong. Buông bỏ không có nghĩa là quên đi tất cả, mà là chọn không để quá khứ kéo dài nỗi đau vào hiện tại. Người biết buông bỏ không phải là người không từng tổn thương. Ngược lại, họ thường là những người đã đi qua rất nhiều biến cố, từng bị đánh gục, từng rơi nước mắt, từng vật vã giữa những giằng xé trong tâm. Nhưng sau tất cả, họ chọn tha thứ. Tha thứ không phải vì người kia xứng đáng, mà vì bản thân mình xứng đáng được bình yên. Tha thứ cho người cũng là giải thoát cho mình. Bởi vì oán giận là ngọn lửa âm ỉ cháy, nhưng chính kẻ ôm giữ nó mới là người bị thiêu đốt. Giữ chấp niệm là giữ mãi một cái gai trong lòng, càng cố siết chặt càng rỉ máu. Người biết buông bỏ là người không đổ lỗi. Họ không tìm lý do từ bên ngoài để giải thích cho nỗi khổ bên trong. Họ hiểu cuộc sống vốn bất toàn, con người vốn bất toàn. Mình oán trách người khác sai, nhưng có khi chính mình cũng từng làm sai điều tương tự mà không hay. Không chấp là một cảnh giới cao, không phải ai cũng đạt được, nhưng ai khởi tâm hướng về nó, người đó đã bắt đầu đặt chân lên con đường của trí tuệ. Đức Phật dạy, oán thù không thể hóa giải bằng oán thù, chỉ có từ bi và tha thứ mới hóa giải được oán thù. Vậy nên, mỗi lần bạn buông bỏ một nỗi giận là một lần bạn thắp sáng thêm ngọn đèn trí tuệ. Mỗi lần bạn tha thứ là một lần bạn mở cánh cửa cho ánh sáng chiếu rọi vào tâm mình. Bạn có thể không bao giờ bước chân vào chùa, nhưng nếu mỗi ngày bạn buông đi được một chút sân si, một chút cố chấp, thì chính bạn đã đang lễ Phật bằng hình thức cao quý nhất, lễ bái bằng trái tim. Phật không cần hoa quả, không cần nhang khói. Phật cần một trái tim an tịnh, một tâm hồn biết buông bỏ. Phật cần bạn quay về nhìn chính mình, chạm vào những khổ đau sâu thẳm nhất và rồi mỉm cười buông tay. Có người lễ Phật cả đời nhưng không biết xả bỏ một câu nói trái ý. Có người niệm Phật hàng ngàn biến nhưng không tha thứ được cho một người từng làm mình đau. Còn có người chẳng biết tụng chú nào, chẳng lễ lạy ngày nào, nhưng mỗi ngày đều bỏ xuống được một ít giận, một ít trách, một ít hơn thua với người đó, đã bước gần tới bờ giải thoát. Trong cõi nhân sinh, oán giận là xiềng xích, chấp trước là gông cùm. Chỉ khi nào bạn đủ can đảm tháo bỏ nó, bạn mới thật sự được tự do. Bạn không cần phải quên những điều đã xảy ra, bạn chỉ cần ngưng cho phép chúng tiếp tục làm tổn thương bạn. Bạn không cần phải chứng minh gì với đời, bạn chỉ cần sống với một trái tim thanh thản, nhẹ nhàng và đầy hiểu biết. Nếu hôm nay bạn đang mang một nỗi buồn, một tổn thương, một mối oán giận nào đó, hãy thử buông. Chỉ cần một chút thôi, như gió nhẹ thoảng qua, bạn sẽ thấy tim mình nhẹ lại. Bạn sẽ nghe tiếng Phật cười trong sâu thẳm lòng mình. Và đó chính là pháp tu cao thượng nhất. Không hình thức, không kinh sách, chỉ là trái tim ở biết buông. Trong kinh có dạy, tâm tịnh thì cõi Phật tịnh. Không phải cõi Phật ở đâu xa xôi, không phải cõi tịnh độ nằm tận nơi nào ngoài vũ trụ. Cõi Phật nằm ngay nơi đây, trong từng hơi thở, trong từng khoảnh khắc tâm ta an trú. Người lễ Phật bằng đôi tay có thể gom góp được công đức hình thức, nhưng người lễ Phật bằng tâm từ bi, bằng tâm buông bỏ, bằng tâm thuận theo lẽ đạo, thì mỗi hơi thở, mỗi nụ cười, mỗi ánh nhìn của họ đều là một đóa sen nở giữa đời. Có ba hạng người như chúng ta đã cùng nhau tìm hiểu. Họ có thể không biết tụng một bài kinh, không biết một chữ Pali hay Sanskrit, không biết phân biệt giáo lý cao sâu, nhưng họ đã sống trọn một bài kinh, sống trọn tinh thần giác ngộ bằng chính sự trung thực, từ bi và buông xả trong từng hành động nhỏ. Họ không đợi một ngày nào đó mới giải thoát.
Họ giải thoát ngay trong từng bước chân nhẹ nhàng giữa đời thường. Họ không đợi một cõi tịnh độ sau khi chết. Họ kiến tạo cõi tịnh độ ngay bây giờ, ngay nơi này, bằng sự lương thiện, bao dung và an nhiên. Vậy còn bạn đang lễ Phật bằng tay hay đang lễ Phật bằng trái tim? Bạn đang tu ở chùa hay đang tu giữa chợ đời? Bạn có thể không ngồi thiền nhiều giờ, không tụng kinh mỗi ngày, nhưng chỉ cần một ngày biết nhường nhịn khi bị xúc phạm, một ngày biết tha thứ khi bị tổn thương, một ngày biết buông bỏ khi tâm sân khởi dậy. Chỉ cần như vậy thôi, bạn đã đang bước những bước vững chãi trên con đường giải thoát. Cuộc đời vốn ngắn ngủi, bao nhiêu tranh hơn, giành giật, cuối cùng rồi cũng hóa thành mây khói. Chỉ có một tâm hồn hiền lành, thanh thản mới theo ta đi suốt hành trình sinh tử. Đừng để những oán hận nhỏ nhoi làm tổn thương những tháng ngày quý giá. Đừng để những giận hờn vô nghĩa đánh mất đi những hạnh phúc bình dị đang hiện hữu. Đừng để chấp niệm cột chặt tâm hồn ta vào khổ đau không lối thoát. Hãy lắng lòng lại, sống đơn giản hơn, thương yêu nhiều hơn, buông bỏ nhanh hơn, tha thứ dễ dàng hơn. Vì mỗi khoảnh khắc buông xuống được một nỗi khổ, ta đã tự bước gần hơn tới bờ tự do. Phật không ở đâu xa. Phật ngự trong mỗi nhịp thở thanh tịnh, trong mỗi ý niệm hiền thiện của bạn. Pháp môn lớn nhất không phải tụng nhiều kinh, lễ nhiều Phật, mà là mỗi ngày sống một cách hiền lương, sống một cách giản dị, sống một cách buông xả. Khi đó, ngay nơi bạn đứng đã là cõi Phật, ngay nơi bạn thở đã là hơi thở của giải thoát. Nếu những lời chia sẻ hôm nay đã chạm đến một điều gì đó trong trái tim bạn, nếu bạn cảm thấy có một ngọn lửa nhỏ đang âm ỉ bừng lên trong lòng, hãy để lại một bình luận phía dưới để chúng ta sẽ cùng nhau thắp sáng con đường tỉnh thức, cùng nhau bước những bước chân an lành trên hành trình tìm về ánh sáng. Bạn không cô đơn trên con đường này. Ở đâu đó, giữa thế gian rộng lớn này, vẫn có những trái tim cùng nhịp đập với bạn, cùng một lòng hướng về sự an tịnh, tự do và hạnh phúc chân thật. Chúng ta cùng nhau, từ hôm nay, sống một đời đẹp như một đóa sen. Giữa trần gian nhiều sóng gió, nhưng tâm vẫn vững vàng, lòng vẫn an vui. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.